Alo. Cái này là người thân à? Đây là bao nhiêu hả cô? 100 một con. Con này là 200. Bắt 10 con 15 con thôi. Làm được đó 100 con. Đây bán bọn này nếu con làm cái đây giờ đây 100 con luôn. Đây to này bán bao nhiêu? Bán ra 10 con 15 con. 3 cân một con rồi. 200 là bán. 2 cân một con rồi. Nhưng mà cái loại này chị anh nuôi con dưới 6 con. Hả? Như là ngồi Còn có 13 con trước này thì nó chỉ còn 50.000 một ký. con này mà mọc thì cho bắt ngay, mọc cò đi, mọc cò đi. Alo. Ơi. Hả? Cái gì? Đâu đi Hải Phòng đấy? Hả? Đâu đi về?
quảng cáo mà đúng không? Ok. Xe thì bán tay tiền nặng. Cái này là nửa cân à? Lấy nửa cân hả? Bao nhiêu tiền bán bao nhiêu? Tôi lấy nửa cân. Bao nhiêu cái cân thì ở đây đi thôi. Không lấy gì đâu. Lấy 7 lạng lấy 100. Đi cả chợ rồi nó tại cái cho nó bẻ. Rồi cái bố đang bố thằng em nó ra để bỏ ra bán được cho nó. Rồi đây những con bẻ con ấy ở đây chọn ra 2 con đây rồi chứ không phải. Mua gối rồi, mua gối rồi. Dạ nó khỏe bèo ăn rồi đồng phát thì nó không làm đầy đủ rồi thì cứ về luôn. Nó mình nà hết rồi, không sợ bổ nhau nữa. Những ngày nó bổ nhau, nhưng mà nó thật chứ khỏe em mới dám để cho chị không em không. Đó, chưa biết thì thôi, biết thì được ra. Gà độc quyền đấy. Có bao giờ quay được gà này chưa? Đây là Gà sao? gà sao. Cái gà này độc thân chứ mà mình là nó con dẹp hết cái đầu thì ăn chứ là nuôi chứ còn thật chứ còn đi và sao thì nuôi tốt thì lại còn dùng đây rồi. Đồng bào Đây đi xin tiền như vậy cho
Dạ, qua. Cũng hết cái đồng ra đâu. Xong mà cứ chiếc con gà đó của con. Vâng đây coi. Đây bằng này này, vàng này đẹp. Cái này được cái cái à? Được cái à? Cái nữa rồi. Nó nhảy lên lầu sắp hết đầu. Lần sau mua về ghé cho. Nhà tớ con này nó là cái cây mà tớ bắt cái là không có con nào thì toàn cái kia bắt thôi không vào hết rồi.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ